Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Cuộc đời, máu và nước mắt. Một câu chuyện đời thực hết sức hấp dẫn và lôi cuốn. Xin chúc quý vị có thời gian nghe chuyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Cuộc đời, máu và nước mắt phần 1. Vào những năm 2002, lúc đó tôi chỉ là một thằng nhóc 13 tuổi. Nhà tôi gần sông nước, năm nào cũng tới tháng 5, tháng 6 mùa mưa ở ngoài Bắc. Những năm đó chưa có nhiều đập thủy điện như bây giờ. Nước lên lớn lắm, nước lũ mang theo phù sa cho cả một dòng sông Hồng, sông Lô, một màu phù sa đặc quánh. Nước lên là đủ mọi chuyện, nhà ngập, trâu bò, lợn gà, hoa màu bị phá hoại, tàn phá, và tất nhiên là cả con người. Những năm thời ấy, trẻ con chúng tôi ai cũng phải biết bơi. Biết bơi là để tự cứu lấy bản thân, biết bơi cũng là để giúp các em, để bố mẹ bớt lo lắng. Đến mùa hè, mấy đứa trẻ con, lớn có, bé có, trưa không ngủ, thường rủ nhau ra sông câu cá rồi tắm. Nước lên tuy rất vui vì có cá, có gỗ trôi nổi trên sông, vừa tắm lại còn câu cá mang về, vui lắm. Các anh lớn hơn thì bơi vớt củi mang về để khô nhóm bếp. Ra sông là có đồ mang về nhà. Nói tới đi tắm sông, các bạn nào từng tắm sông khu vực phía trên vùng ngược sẽ biết, trời nắng chang chang mà nước sông thì buốt ngắt. Nói không quá chứ xuống tắm mà không khởi động nóng người thì bạn yên tâm, bạn có vé 60% xuống gặp Hà Bá. Nhiều anh em chủ quan mà bị chết nhiều lắm. Mùa nước nào cũng có ít nhất 4-5 người hiến tạng cho Hà Bá. Mùa nước lên, nước trôi băng băng, những quần nước mà bơi gặp phải thì chỉ có đi xuống đáy sông. Lúc đó còn bé, chỉ dám men bờ mà bơi. Có những buổi thấy xác người, xác động vật trôi băng băng trên sông mà không ai trong chúng tôi dám ra vớt. Đàn ông thì nằm sấp, đàn bà thì nằm ngửa. Có những bộ mới chỉ nổi, có bộ thì đang phân hủy. Ruột lòng cá rỉa lòng thòng. Mà hay lắm, cứ có người nhà tới gần là cái xác nó trôi băng băng, như là có thế lực nào đẩy nhanh như một chiếc cano ấy. Cách nhà tôi có một cái cầu, có nhà ông chú. Năm nay ông còn sống chắc chừng khoảng gần 60. Mà nói thật thì thằng cha này tôi không thích. Lần nào gặp mấy đứa ra sông ông cũng rủa: tắm cái gì, về đi, Hà Bá nó bắt cho bây giờ. Ông này chuyên đi chải cá, bắt lợn tôm, kiêm cái nghề vớt xác người trôi trên sông. Mẹ tôi ghét ông chú này lắm, bảo rằng ông thất đức. Lúc đó còn nhỏ, tôi cũng không hiểu sao bà lại nói như vậy. Về sau này, lúc đó tôi học lớp 9 năm 2004, có đi cùng một ông anh. Hôm đi sinh nhật về, mấy anh em đi tắm chiều, thì tôi mới nhảy xuống tắm. Thì ông anh bảo: hôm nay anh bơi kéo chúng mày ra chân cầu chơi. Thì đâu có nghĩ gì, mấy anh em hôm nào chẳng bơi. Ông bảo anh qua đây mắc dây, rồi chúng mày qua sau. Nào ngờ thấy ông mới qua giữa dòng, thấy ông ấy lại lặn xuống. Ai ngờ đó là lần cuối tôi nói chuyện với anh. Bốn đứa tôi hoảng quá, cầm sợi dây lôi anh ấy vào, mà nó nặng lắm. Bốn đứa kéo thế nào thì kéo cũng không kéo được. Cái cảm giác như có con cá cả 100 cân nó kéo bốn đứa. Rõ ràng ông ấy chỉ nặng khoảng 50 kg mà bốn đứa không thể kéo nổi. Lúc tính bảo để một đứa đi gọi người lớn thì sợi dây như có ai cắt, nó đứt ngay sau câu nói của bốn đứa. Chúng tôi lúc đó sợ xanh mặt, bốn thằng chạy như đuổi về nhà gọi người lớn ra cứu. Lúc ra thì không kịp, xác trôi đi tận đâu mất rồi. Ngày đó ít người không như bây giờ, ai có chuyện thì cả làng đều biết. Bố tôi bảo mọi người đi gọi ông Hinh, chuyên trải lưới vớt xác. Lúc đó tôi mới hiểu vì sao mẹ tôi lại ghét ông này. Người làng với nhau, thế mà khi ông tới, ông đã nói luôn vớt cái xác này 15 triệu. Mà thời đó 15 triệu nó to lắm các bạn ạ. Cả ngày ông ấy vẫn chưa vớt được. Tối mọi người đốt đuốc với soi đèn đi tìm. Chúng tôi nhớ mãi,
Ông ấy bảo chỉ cần có tiếng sấm là sẽ nổi. Mà đúng thật, tầm 4 giờ sáng hơn là có sấm, đúng là nổi thật. Cái xác được ông ấy tìm thấy mắc vào bụi tre trôi. Bố tôi bảo thế sao không đưa thằng bé lên cho người nhà nó mang về. Ông ấy bảo câu mà ai nghe cũng phát cáu: nhà nó mang đủ tiền ra rồi tôi dòng xác vào. Ai cũng bảo cả một số tiền lớn như thế để lo ma chay xong rồi thì người nhà nó đưa. Mà nhất định ông không nghe. Thế là cả mấy người thấy, cũng là người dân người làng, nên mọi người bỏ ra cho nhà bà ấy mượn đủ tiền đưa cho ông ta. Còn thiếu có 100.000, mà cái thái độ của ông ấy rất khốn nạn. Cái dây buộc vào cái xác ông anh, ông ấy thòng lên cổ rồi kéo xiết vào. Ai nhìn cũng thấy căm tức. Lúc lên, cái mặt ông ấy trắng bệch, mồm toàn đất phủ sa, tay thì co quắp như cố nắm vào cái gì khi chết. Nhất là điều làm tôi không bao giờ quên, phía đùi anh ấy có một vết tím đỏ dấu bàn tay nhưng nhỏ, kiểu của con gái hay của trẻ con. Ai cũng sợ. Cái ông Hinh thì bảo: tranh mồi hà bá thì liệu cái thần hồn. Nghĩ mà tức mà không làm gì được. Vì nhà ông có 2 thằng con trai, nó là dân sông nước khỏe lắm. Với lại 2 thằng đó không nói lý lẽ. Bố con nhà nó chỉ có tiền mới làm. Cái nhà đó có mỗi bà mẹ là còn được, ba bố con nhà kia thì cả làng đều ghét. Sau sự việc đó, mọi người càng không chơi và quan hệ với nhà đó. Mẹ tôi bảo: mày thấy chưa? Thời gian đó lũ về, ba bố con nhà đó năm nào cũng kiếm hàng vài chục triệu tiền vớt xác người chết trôi. Mà đúng là làm ăn thất đức, kiếm tiền trên xác người chết. Mọi người hay có câu nói gì ấy nhỉ? À, là trời đánh tránh miếng ăn. Thế mà thằng cha đó, chỉ cách có 2 tháng sau, cái hôm mà trời mưa giông bão lớn, sấm chớp đùng đùng, hôm đó tôi và ai trong cái làng này đều nghe thấy tiếng sấm nổ to lắm. Lúc đó ai cũng sợ. Mưa to sấm chớp dọc trời, mất cả điện. Mà ngày đó cứ mưa là cắt điện. Lúc có tiếng hét vọng ra thì cả làng chạy tới xem, nhà nào hô hét thì thấy nó phát ra từ nhà thằng cha khốn nạn đó. Tối tăm mưa bão, cả nhà tôi và gần 30 người khác chạy sang. Ánh đèn với đuốc chiếu sáng lờ mờ. Thấy sét đánh vào nóc nhà xuống thẳng mâm cơm nhà đấy. Bà vợ thì cháy áo xém bên tay. Còn ông chồng với 2 đứa con trai thì chết co quắp, mồm còn cả cơm chưa nuốt hết. Cái ông Hinh mặt thì cháy đen một bên, lộ ra cả xương và răng, nhìn kinh lắm. Ám ảnh thêm cả mùi thịt cháy khét tanh tanh, như mùi thịt tươi lầm lợm. Cái nhà ấy chết 3 mạng thì cũng khổ cả làng. Vì ở ngoài Bắc, ai bị sét đánh cả làng đều phải cắt cử nhau thay trông xác. Không người ta lấy trộm xác làm bùa. Tính không trông mà không trông mất thì cả làng mang họa. Ngày ấy còn lạc hậu, bảo thủ và mê tín, đúng là rõ khổ. Nguyên 100 ngày mỗi nhà một ngày. Nhà tôi thì có bố tôi, có những nhà người ta ghét còn nhổ cả nước bọt xuống mộ nhà ấy. Thực sự tâm linh thì tôi chưa biết, nhưng đợt đó mẹ tôi bảo: đấy, đúng là trời xanh có mắt, thưa nhưng mà khó lọt. Để kể tiếp về cuộc đời của tôi sinh ra trong một gia đình nghèo khó, vào giai đoạn cuối thời bao cấp. Sinh ra là một đứa trẻ nghịch ngợm và lì đòn. Tôi thường là tâm điểm của vụ bắt nạt và trấn lột. Học hành cũng không đến đâu. Tôi bỏ học khi mới học hết lớp 9, trong khi bạn bè tôi ai cũng thành đạt. Cuộc sống của tôi là do chính mình tạo ra, không thể trách ai khác. Năm 2005, tôi rời bỏ nhà đi xuống Hà Nội. Đó cũng là lần đầu tiên tôi gặp anh Hùng. Anh em gặp nhau là cái duyên. Anh Hùng bảo rằng anh ấy thấy quý tôi khi gặp nhau ở bến xe Giáp Bát. Tôi như một thằng ăn xin, đói khát cùng cực, không xin ai cũng không quỳ gối trước ai. Anh hỏi tôi ở đâu, làm sao lại xuống đây, và bảo tôi đi theo anh. Anh Hùng bảo anh thích tôi và sẽ cho tôi chỗ ở, chỗ ăn, chỗ làm,
Khi đó tôi mới thở phào, hỏi anh làm việc gì. Anh bảo cứ đi đi rồi anh sẽ nói. Anh hỏi tôi thế có thích kiếm tiền nhiều không, và có thích người ta kiêng nể hay không. Lúc đó tôi còn trẻ con, chỉ biết thế là thích rồi. Anh nói tôi về làm cho anh công việc, chỉ là đi lấy tiền chỗ này chỗ kia, dễ lắm. Anh bảo ăn uống tắm rửa, rồi tôi sẽ có mấy bộ quần áo đi gặp anh đại ca. Người này chính là người dẫn anh Hùng vào tuyệt cảnh, và tôi cũng cảm thấy áy náy vì ngày hôm đó. Khi quen việc, tôi đã có vị trí đứng sau anh Hùng, là người em tin tưởng nhất và là người thiện chiến nhất trong số các anh em của anh. Thời điểm đó, tôi cũng không phải là người máu lạnh, mà chỉ là một kẻ điên cuồng. Ngồi đây nghĩ về chuyện hôm đó đã 18 năm trôi qua. Năm 2006, hai anh em được cấp con xe Way công tử để đi lại cũng như đi làm. Tối đó tôi nhớ như in, anh Hùng gọi cho tôi hỏi xem tôi có đi được hay không, vì có đám đang muốn cướp địa bàn của đại ca và chúng tôi cần đi xem tình hình. Chuyện đó là hồi ức không có gì tự hào, nhưng tôi nhớ rằng khi bước ra đời, anh Hùng là người coi trọng tôi và thương tôi như em trai. Chiều hôm đó ăn hải sản xong, bụng tôi kém nên tôi bị tiêu chảy và mất nước rất mệt, không đi với anh được. Đó cũng là hôm mà tôi và anh Hùng nói chuyện với nhau lần cuối. Khoảng lúc hơn 10 giờ tối một chút, một người anh gọi: "Mày đang ở đâu? Thằng Hùng nó bị đâm chết trên quán rồi." Tôi như rụng rời chân tay, mồ hôi túa ra, đầu óc quay cuồng. Tôi không nghe máy tiếp, chỉ biết chạy vào nhà vệ sinh. Trong bồn cầu có dấu khẩu hoa cải và 4 viên đạn. Tôi lao đi gọi cho mấy anh em chiến hữu trên đường đi tìm đối thủ trả thù cho anh. Có điện thoại bảo: "Anh mày bị đâm nát cổ, mày đâu rồi? Mày đâu rồi?" Tôi chỉ biết im lặng. Sau khi tắt máy, tôi lao vào màn đêm cùng 6 anh em nữa. Tôi lúc đó như một con chó điên, chỉ nghĩ tới việc trả thù cho anh. Dù có ra sao cũng được, vì anh là người đầu tiên tôi tôn trọng. Tôi cúi đầu. Sau khi lang thang khắp phố Hà Nội để tìm đối thủ nhưng không gặp, tôi quyết định tới nhà từng con nợ để trả thù. Sau khi tới nhà thằng đâm anh Hùng, tôi gọi cửa. Khi cửa vừa mở ra, tôi đã bắn vào trong. Chính lúc đó là sai lầm lớn nhất trong cuộc đời tôi. Sai lầm nối tiếp sai lầm. Sau khi gây thương tích, tôi cùng hai anh em trốn chui trốn lủi, và có bà dì đã giới thiệu tôi sang bên Trung Quốc để trốn. Địa điểm là Hà Khẩu. Bà dì này tên là Lan, cũng lớn tuổi. Nghề của bà về sau tôi mới biết, bà chính là người chuyên môn và chuyển người sang Trung Quốc. Trẻ con thì bán, phụ nữ thì sang làm nhà thổ. Tôi cũng không tin bà ta, nhưng những gì tôi làm sai không thể quay lại được nữa rồi. Đi đường rừng, vượt núi, băng rừng, đi đêm, nghỉ ngày. Ngày đó sức trẻ kèm theo sự liều lĩnh. Lúc qua con thác vào ban đêm, mấy anh em lúc này cũng mệt bảo: "Dì ơi, con nghỉ ở đây, uống nước rồi đi tiếp." Ba anh em cả bà dì đó, trong lúc nằm trên phiến đá nghỉ ngơi, tôi có chợp mắt một lúc. Trong lúc đó mấy anh em kia nói: "Tao bận quá, tiện đây đi tắm, không thì ngứa ngáy quá mất." Tôi thì bảo: "Thôi tao nghỉ lúc đã, mày đi tắm trước đi." Trong lúc chìm vào giấc ngủ mệt mỏi, tôi mơ thấy anh. Cũng là giấc mơ sau những ngày mệt mỏi băng rừng lội suối. Tôi mơ thấy anh Hùng. Anh ấy bảo: "Chạy đi em, chạy đi, đừng ở đây, sẽ chết đấy." Trong giấc mơ tôi vẫn gọi tên anh ấy: "Anh Hùng ơi, em xin lỗi." Chắc tôi chỉ chợp mắt được khoảng 20 phút ngắn ngủi. Lúc tôi giật mình tỉnh dậy, bà dì bảo: "Đi được chưa mấy đứa?" Tôi bảo: "Dì cho bọn con nghỉ thêm lúc nữa." Bà ấy thì xúi bảo là sắp tới rồi. Bà bảo không đi nhanh thì biên phòng nó tới, đi nhanh đi các con. Chúng tôi có 3 anh em, cũng đã rất mệt và đói. Cả 3 đứa vẫn bảo: "Cho chúng con nghỉ thêm lúc nữa đã rồi đi." "Thế thì nghỉ 1 giờ rồi đi tiếp nhá." Mấy anh em lúc đó không biết là ảo giác hay gì, nhưng tôi và thằng Hướng, thằng bạn thân, nó không có gia đình, bố mẹ bỏ rơi nó ở với bà ngoại từ bé. Lúc này nó bảo: "Tao đi vệ sinh tí, mày ở đây nhá." Trong lúc đó tôi có cởi đồ xuống tắm suối vì bẩn,
đi rừng ngứa ngáy. Thằng nào cũng thế, chỉ muốn tắm thôi. Lúc tôi đi tắm, chỗ sâu nhất con suối cũng chỉ tới ngực. Nhưng không hiểu vì sao, khi mới xuống tắm thì tôi lại bị như là đá đóng đinh ở chân, không nói được, cũng không cử động được. Cảm giác như có gì đè nghiến lên vai, không nhúc nhích được. Cảm giác rất nghẹt thở. Lúc đó chính bà dì gọi tôi. Không thấy tôi trả lời, bà mới bảo thằng Kiên, một đứa đi cùng ba anh em, bảo: Ê, mày sao vậy? Thì tôi mới giật mình thoát khỏi sự khống chế đó. Tôi không dám kể, sợ anh em lại hoảng hồn, chỉ bảo là nước lạnh, tao bị cảm hay sao ấy. Bà dì đi từ sau tới, bảo tôi ngậm một chiếc lá vào miệng thì sẽ hết. Tôi làm theo thì đúng là nó có công dụng thật. Sau khi tôi tỉnh táo lại, tôi mới giật mình hỏi thằng Hướng đâu. Kiên, Hướng đâu? Nó bảo nó đi vệ sinh chưa quay lại. Lúc đó tôi mới ngớ người bảo: Nhanh nhanh, tao với mày đi tìm nó xem nó ở đâu. Hai thằng đi tìm không thấy thì cũng đã lo lắm rồi. Trong tâm tôi thì luôn tự nhắc: Không sao đâu, chắc không sao đâu. Đi tìm 30 phút. Lúc này chúng tôi đã tiến vào một đoạn rừng. Tôi không biết đó là đâu vì nó rất tối. Chỉ có 2 cái đèn pin, 3 cái điện thoại cục gạch. Một cái bà dì cầm ở lại chỗ con suối, một cái tôi với Kiên cầm đi tìm thằng Hướng. Điện thoại của nó có đèn pin đủ để nhìn thấy đường và đi vệ sinh. Hai đứa chúng tôi không có. Tôi lấy điện thoại gọi cho chúng nó nhưng không có sóng. Lúc này Kiên bảo: Để tao lấy điện thoại của tao gọi xem có sóng hay không. Lúc gọi mấy cuộc, tôi nghe thấy chuông con Nokia 1200 của nó văng vẳng rất gần. Chúng tôi không dám gọi to, sợ có người hay biên phòng tới. Chỉ lắng tai nghe xem hướng chuông nó ở đằng nào để mà tìm. Căng mắt lên cũng không nhìn thấy gì cả. Thằng Kiên nó bảo nó thấy có ánh sáng đằng sau chỗ bọn tôi vừa đi qua. Tôi với nó quay lại, cũng không xa chỗ chúng tôi lắm. Tôi và nó nhìn thấy có một căn chòi nhỏ, chắc đủ cho một người. Hai thằng nghe tiếng chuông điện thoại vẫn đang kêu. Tôi gọi nó: Hướng, sao mày đi vệ sinh xa thế? Không có ai trả lời. Thằng Kiên bảo: Chắc lại dọa ma đây mà. Không ai đáp lời. Tôi chạy tới đẩy cửa căn chòi lá. Đập vào mắt tôi là cảnh tượng kinh hoàng, cũng là khó hiểu nhất đời tôi. Nó đang dùng 2 bàn tay của nó tự bóp cổ. Nước dãi chảy đầy ra, mắt trợn ngược. Hai anh em lao tới gỡ tay nó ra, hét vào mặt nó: Hướng, mày sao vậy? Mày điên à? Nhưng mà chúng tôi đã tới muộn. Chuyện như trong mơ, như trong ảo giác, nhưng đó là thật. Nó đã tắt thở, người cứng ngắc lạnh như đá. Tôi và Kiên ngã ngửa ra đằng sau, vẫn chưa tin đó là sự thật, sợ hãi và bàng hoàng. Nước mắt hai thằng chảy ra như mưa, khóc không thành tiếng. Mới có 1 tuần mà tôi mất đi 2 người anh em. Chuyện như trong mơ, như một bộ phim kinh khủng. Đó thực sự là một ác mộng. Lúc đó trời khoảng 7 giờ tối. Tôi mất thêm một người bạn vì lý do hết sức hoang đường. Tôi tính đi gọi bà dì xem bà có giúp chúng tôi. Giờ hai thằng cũng hoảng mà không biết làm sao nữa. Thằng Kiên nó như hóa đá, nói không nên lời. Tôi bảo: Này, giờ mày còn đi được nữa không? Mày soi đèn đi, tao cõng nó. Ở đây ai đã từng cõng xác chết đi 2 tiếng đồng hồ không? Nó lạnh như đá, chân tay nó bắt đầu cứng, tay nó như quắp vào cổ tôi, như là nó muốn tôi cõng nó mãi không bỏ xuống. Vừa đi, nước mắt hai thằng vừa rơi, không nói với nhau một tiếng nào. Sự im lặng như muốn bóp chết hai thằng, nỗi sợ nơi núi rừng tăm tối. Lúc đó thằng Kiên nó bảo: Hay là... Tôi giơ tay. Nó hiểu vì giờ nói ra là chúng tôi sẽ rơi vào hoàn cảnh tồi tệ hơn. Lúc xuống được suối, thấy bà dì bảo: Lầu thế. Soi đèn vào mặt thằng Kiên, xong bà lia ánh sáng sang phía tôi. Bà giật mình hỏi: Sao thế? Bà nhìn hai đứa, bà cũng không nghĩ chuyện nghiêm trọng đã xảy ra như thế. Thằng Kiên nó vừa nói, cái đèn pin trong tay bà dì chớp tắt liên tục. Bà ấy rú lên: Thôi chết rồi, ma chành rồi mấy đứa ơi.
Tôi vẫn chưa hiểu. Bà nói: "Đi nhanh lên, đừng dừng lại. Tắt đèn đi, nhìn theo ánh trăng mà đi, đừng có bật đèn đấy." Rồi bà đưa cho mỗi đứa thêm một chiếc lá để ngậm. Tôi cũng không hiểu, hai thằng chỉ biết nghe theo. Bà ấy nói: "Tao đi rừng con đường này cũng 3-4 năm rồi, mà hôm nay tao mới thấy nó bắt người." Tôi với Kiên vẫn không hiểu. Bà bảo: "Mày là thằng cõng nó thì phải đi phía trước, xa tao ra đi. Xa nhau ra, mỗi người cách nhau 5 mét, không được đi gần nhau." Bà nói tôi đã bị đánh dấu, bảo tôi không bỏ lại thằng Hướng, khó sống để qua bên sông kia. Tôi không nghe điều đó, tôi không tin. Tuy rằng tôi đang run lên, đầu óc đã không còn nghĩ được nhiều như thế. Chỉ biết giờ mà bỏ lại thì tôi là thằng khốn nạn, và thằng Kiên cũng không muốn thế. Đi bộ gần 3 tiếng đồng hồ trong đêm tối, đôi chân đã mệt rã rời, bị chảy máu, đau không bước đi được nữa. Thằng Kiên bảo: "Để đấy tao cõng nó cho." Thế mà không hiểu vì sao, không tài nào bỏ tay thằng Hướng ra được. Nó như khoác cứng lấy tôi không rời. Lúc gần tới bờ sông, có người ngoắc ngoắc cái đèn báo hiệu mà bọn tôi cũng thấy. Lúc đó bà dì nói: "Sắp lên thuyền qua sông rồi, nếu không muốn gặp rắc rối và bị bắt thì bỏ lại nó đi. Nếu bị đánh dấu tao nghĩ chúng mày cũng không thoát được đâu." Ông lái đỏ cũng khuyên: "Bỏ cái xác đó đi, mấy đứa không cứu được đâu mà còn ảnh hưởng tới người khác nữa." Tôi hiểu ra ông ấy, và ánh mắt đó rất lạnh lùng. Tôi đảo mắt sang thằng Kiên. Nó cứ run run không nói gì, chỉ đứng chết chân ở đó. Ông lái đò nói: "Có bỏ đi không? Hay là chúng mày ở đây cùng nó luôn?" Lúc đó tôi không được lựa chọn, không còn đường lui nữa. Tôi quyết định bỏ nó lại, nhưng lại không tháo tay nó ra được. Lúc đó tôi chỉ nói nhỏ: "Hướng à, mày tin tao, nhưng giờ mày thấy đấy, tao xin lỗi." Không biết có ma lực nào, khi ông lái đò sờ lên trán thằng Hướng, người nó mềm ra, đang trên vai tôi mà nó trôi tuột xuống đất. Lúc đó tôi với thằng Kiên chỉ biết quỳ xuống xin lỗi, trong ăn năn và hối hận vì quyết định sai lầm của tôi mà khiến nó ra đi mãi mãi ở nơi rừng thiêng nước độc. Và đó cũng chính là sự ngu dốt của tôi. Câu chuyện vẫn còn nữa, nhưng hôm nay tôi buồn quá, chắc phải mất một thời gian nữa để tôi bình tâm lại. Tôi sẽ kể hết chuyện đi sang Hà Khẩu cho mọi người hiểu về cuộc đời tôi. Nó khốn nạn mù quáng trong những năm tháng tuổi trẻ. Sai lầm cứ nối tiếp sai lầm. Cuộc đời, máu và nước mắt phần 2. Cuối năm 2006, tôi bước chân sang xứ Trung. Đây là câu chuyện của 10 năm sắp tới. Tôi không mong ai hiểu hay thông cảm. Sau mỗi cuộc đời là một câu chuyện, ai mà chẳng có câu chuyện riêng của đời mình, những bí mật, những góc tối trong tâm hồn mà không dám tiết lộ, để sống một cuộc sống bình thường như những người khác. Tôi sẽ kể lại một đoạn thời gian và quá khứ mà trước nay tôi chưa từng chia sẻ với ai. Những điều tôi làm và những quyết định mà tôi không thể tưởng tượng nổi. Những điều này xảy ra trong cuộc đời tôi, thật khó tin, nhưng đó là sự thật. Cuộc đời không phải là những bước đi trên thảm đỏ hay hô mưa gọi gió, chỉ là những bước chân thầm lặng đi qua khó khăn, đạp lên máu thịt để sống, để đạt được mục đích cũng như hoàn thành lời hứa, dù có phải đánh đổi giá nào. Tôi biết rằng không thể sửa sai trong quá khứ hay bù đắp những lỗi lầm đã gây ra, chỉ có thể bước qua để nó vào trong tâm trí và vui vẻ mãi mãi. Tôi bước chân sang xứ Trung, địa điểm Hà Khẩu. Tôi và Kiên được bà dì dẫn đi khoảng 60-70 cây số, vào sâu đất Hà Khẩu, tới một thôn làng. Theo tôi là người dân tộc, tôi được ở nhà một người dân tộc mà bà dì đã dẫn tới. Ở nơi xứ người, không quen ai, không biết tiếng, địa hình cũng không rõ, tôn giáo, tín ngưỡng cũng khác với Việt Nam. Nhìn qua con mắt tôi, đó là một ngôi nhà sàn bằng gỗ ở riêng biệt cuối thôn.
Bước vào nhà, chúng tôi gặp hai người đàn ông trung niên. Có vẻ họ là hai anh em, và một bà lão mà tôi đoán là mẹ của họ. Chúng tôi không biết tiếng, chỉ nghe bà dì nói. Chúng tôi chỉ biết cúi chào và gật đầu như gà bổ tóc. Hai thằng nghĩ cuộc đời như mơ, trốn chạy và ủy thác tính mạng cho người đàn bà mới quen này. Bà dì tên Lan. Bà nói chúng tôi chỉ cần ở trong nhà, đừng ra ngoài trừ khi có việc, nếu không thì cứ ở trong nhà. Ở đây có những món ăn mà tôi chưa bao giờ ăn, gia vị hoàn toàn khác với Việt Nam. Đã gần 1 tuần ở đây, chúng tôi đã tập tành như hai chú chim non mới tập hót. Chỉ biết vài câu tiếng Trung giao tiếp, nghe rất buồn cười. Nếu có một người Việt thứ ba, chắc chắn sẽ cười ra nước mắt. Những người dân tộc ở đây họ cũng rất ít nói. Tôi cũng không hiểu họ nói gì, nhưng có vẻ họ không quan tâm tới chúng tôi. Có những điều rất lạ lùng. Ví dụ như tối 18 giờ sẽ không có ai ra khỏi nhà, trừ khi có việc thật quan trọng. Không thì họ chỉ ở trong nhà. Họ có những cái ống sành nhỏ trong phòng ngủ để đi tiểu tiện và đại tiện. Nhà vệ sinh thì cách nhà chỉ 10 bước chân, nhưng họ lại không sử dụng. Tôi và Kiên biết rằng họ rất mê tín, không phải cuồng tín mà là sợ ma quỷ tà thần. Cả cái thôn cứ đến 6 giờ tối là nhà nào cũng đóng cửa. Từ những đứa trẻ cũng không lên tiếng, im ắng như không có người, hoặc là họ sợ một điều gì đó. Tôi cũng chẳng hỏi gì, vì tiếng cũng không biết. Hai thằng chỉ biết nói chuyện với nhau, nghĩ về anh Hùng và Hướng, chỉ biết tiếc thương và ân hận. Kiên thì nói không biết bà dì này làm gì ở bên này, mà bà ấy gần như quen cả cái thôn này. Gần chục ngày trôi qua, chúng tôi đã quen dần ở đây, nhưng chỉ ở trong nhà sàn này thôi. Đến ngày bà dì quay lại, bà hỏi chúng tôi đã quen chưa. Tôi và Kiên đã nêu những điều thắc mắc, nhưng bà chỉ cười nhẹ, nói rằng chúng tôi là khách, đừng làm chủ nhà phật ý. Tôi không nói gì cả. Kiên lên tiếng cắt lời: cháu muốn làm việc gì ạ? Bà dì bảo đúng là thanh niên, không ngồi im được, và bà lại nói có việc nhưng phải quay lại bên sông. Tôi giật mình. Bà ta thấy thái độ của chúng tôi, bà lại lên tiếng: sợ à? Ký ức về Hướng hiện lên làm chúng tôi buồn chứ không phải sợ. Hai thằng lại im lặng. Bà ta nói tiếp: nếu thế thì ở đây một thời gian đi. Vẫn là câu nói đó, ở trong nhà đừng ra ngoài trừ khi có việc. Nếu ra ngoài gặp công an bên này thì bị túm đó, vì người Việt với Trung rất dễ phân biệt. Vài hôm sau không biết có phải lễ hội hay ngày đầu tháng, chỉ biết họ nhảy múa, đánh trống. Có những người con gái bị trói lên một cái kiệu và rước đi. Nhìn bộ dạng có vẻ lả lướt như say rượu, rất kỳ lạ. Nơi họ hướng tới là một quả đồi nhỏ. Đứng trên nhà sàn, tôi và Kiên có thể quan sát cả làng. Họ ăn mặc như hóa trang, nhìn rất kỳ lạ. Tôi không biết tiếp tục nên chỉ thấy điều hiếu kỳ. Quay lại thấy người ta hút thuốc mà thèm nhỏ dãi, nhưng không có tiền mà mua. Mà có cũng chẳng biết mua ở đâu. Lỡ bị công an bắt thì coi như xong việc, thèm cũng phải chịu. Chúng tôi nghĩ khi lễ hội kết thúc sẽ lên quả đồi tìm cây miếu, chắc chắn là sẽ có thuốc ở đó. Ý định này nhen nhóm trong đầu. Sau bữa cháo cuối chiều, chúng tôi lập kế hoạch đi ngay mà không để ai biết. Bên này người ta làm nồi cháo to, cả thịt lẫn cá và rau không ngon, gia vị khác, nhưng chúng tôi là khách, không có lựa chọn. Nói là làm, tôi và Kiên lén lút đi lên quả đồi. Khi đến chân đồi, chúng tôi thấy những cây vải lâu năm rất nhiều quả. Chúng tôi tìm và cũng nhìn thấy cây miếu, nhưng cây miếu lại thờ một gương mặt thần nhìn rất đáng sợ, nanh và mắt lồi ra rất ghê. Dù sợ, chúng tôi vẫn quyết định phải thỏa mãn cơn thèm thuốc trước đã. Ở tuổi 17, sợ chỉ là thoáng qua, huống chi chúng tôi còn có người bạn vào sinh ra tử. Những trận hỗn chiến nào mà thấy máu không sợ, huống chi là bức tượng đất vô tri. Chúng tôi lấy những bao thuốc trong túi quần và hút như những con nghiện lâu năm, chỉ thỏa mãn mới nhìn ra xa. Đã gần 7 giờ tối, tôi thấy những ngôi mộ xếp sát nhau. Chúng tôi đoán đây là khu nghĩa trang của thôn này. Khi định quay đi,
thấy một số người tiến lại phía chúng tôi. Tôi nhìn thấy khoảng 6 người, có trẻ, có già. Thằng Kiên hoảng hốt bảo: "Bây giờ chạy hay sao?" Tôi chưa kịp nghĩ gì, đám người kia đã tiến tới rất nhanh. Họ nhìn chằm chằm vào tôi và Kiên với ánh mắt khó chịu. Trên tay tôi vẫn cầm bao thuốc, còn Kiên thì đang ăn quả trên đống đồ lễ. Không nói không rằng, một người trẻ trong số họ lao tới đánh tôi và Kiên bằng một đoạn tre dài. Hai chúng tôi biết mình bất kính, chắc chắn sẽ có kết cục không tốt. Tôi tính cầm đống bát để ném rồi thoát thân nhưng không kịp. Tôi bị một cú đánh vào đầu, máu bắt đầu chảy ra, đau mắt cay xè. Tôi không xác định được vì trời đã tối. Thấy Kiên bị họ vụt, chỉ thấy một bên tai gần như bị đứt. Lúc này hai thằng chỉ biết chạy trốn. Chúng tôi chia nhau chạy, không dám nhìn lại, như những con chó hoang chỉ biết chạy trốn. Tôi không dám dừng lại, chỉ cầu mong Kiên cũng thoát nạn như tôi. Đầu óc tôi không nghĩ nhiều, chỉ biết chạy. Dù trời đã tối, tôi chạy, cây quệt vào mặt đến rách cả áo. Bên tai tôi chỉ nghe tiếng hô hào rất to mà tôi không hiểu. Sau một thời gian dài, tôi quay lại không thấy ánh sáng từ đèn pin hay bó đuốc mới dám dừng lại. Tôi vịn vào gốc cây thở dốc, máu đã khô trên trán tôi. Một vết rạch dài từ mắt lên trán. Cơn đau mới dồn tới. Tôi ngồi thụp xuống, thở ra nặng nhọc, nước mắt rơi lã chã. Tôi nghĩ nếu mình ra đầu thú ngay từ đầu thì đâu đến nỗi mất đi hướng, và giờ lại bị lạc mất Kiên vì lý do ngớ ngẩn, khiến ba thằng giờ chỉ còn một mình tôi ngồi đây như một con chó hoang bị thương. Sau một hồi đấu tranh, tôi phải thoát khỏi đây, tìm đường ra đường lớn, phải tìm bà dì để bà giúp đỡ. Tôi bước về phía trước trong sự tuyệt vọng, chỉ mong thấy ánh sáng nhà cửa, phố thị hay ánh sáng điện đường. Sự sợ hãi bị săn đuổi khiến tôi run lên. Không biết đi bao lâu, tôi thấy có con đường nhưng không có ánh điện. Tôi dừng lại dựa vào gốc cây bên đường mà nghỉ. Lúc này tôi đã rất mệt mỏi, đôi chân đã chảy máu, cánh tay rách toạc, không biết cứa vào cái gì từ lúc nào. Trời bắt đầu sáng. Khi thấy ánh sáng mặt trời, tôi nghĩ mình đã thoát, đã sống rồi. Nhưng điều tôi nghĩ sau đó là tìm Kiên. Nhưng giờ quay lại thì đi đường nào? Chỉ có tìm bà dì, bà ấy mới có thể giúp tôi. Những câu hỏi cứ lòng vòng trong đầu khiến tôi tuyệt vọng hơn. Khi đang hỗn độn trong suy nghĩ, tôi nghe có tiếng xe máy. Tôi như con thú bị thương rất đề phòng. Một suy nghĩ lóe lên trong đầu: giết người, cướp xe. Từ xa tôi thấy một người chắc cũng chạc tuổi tôi đi xe máy tiến lại. Tôi đã sẵn sàng cầm đá định ném vào đầu thằng Trung Quốc này. Cảm giác hận thù nhen nhóm khiến tôi hành động không theo lý lẽ hay đạo đức. Giờ đây, khi bị đẩy vào ranh giới giữa sự sống và cái chết, tôi nghĩ lý lẽ không giải quyết được gì. Chiếc xe máy lao tới với tốc độ không nhanh. Tôi bất ngờ lao ra, cầm đá định ném vào đầu người điều khiển xe. Theo phản xạ, người điều khiển xe máy tránh tôi nhưng bị ngã. Tôi chạy nhanh lại để kết liễu người đó. Nhưng câu đầu tiên khiến tôi giật mình: "Ơ kìa, làm gì vậy?" Tôi mới biết đó là người Việt mình. Như nhặt được cọng rơm cứu mạng, tôi chỉ biết nói: Cứu tôi với." Ông em đó sau này chính là một trợ thủ đắc lực cho tôi trên con đường tội ác. Những gì xảy ra tưởng như mơ mộng, nhưng sẽ được kể tiếp trong những năm tháng tiếp theo, khi tôi và máu người hòa quyện bên xứ Trung. Tôi có vài lời trước khi tiếp tục câu chuyện của mình. Do viết trên điện thoại nên có thể sẽ có những chỗ không ổn, khiến bạn khó đọc và hiểu. Việc viết ra những điều này cũng không phải dễ dàng với tôi. Hiện tại hoàn cảnh của tôi rất khó khăn. Gia đình hạnh phúc giờ chỉ còn là giấc mơ. Tôi đã từng có một người nằm chung chăn gối, nhưng không kể cho người đó câu chuyện của mình. Cho đến khi người đó rời xa tôi vẫn cảm thấy mình như một tảng băng lạnh lẽo. Chỉ có đứa con là niềm hy vọng sống tiếp của tôi,
là ánh sáng để tôi đứng lên và không gục ngã, tiếp tục tiến về phía trước. Trước khi lấy lại tinh thần, tôi xin kể tiếp câu chuyện của mình. Khi thằng em nhìn tôi với ánh mắt hoảng sợ, mặt tôi đầy vết máu khô, vết thương còn đang chảy máu, nó đứng ngây ra không biết phải trả lời tôi như thế nào. Tôi chỉ biết cầu xin: Cứu tôi với. Nó là người bạo dạn, hỏi tôi là ai, sao lại ở đây với mặt mũi đầy máu như vậy. Tôi chỉ biết nói: Hãy cứu tôi với. Nó không hỏi thêm gì nữa, chỉ bảo đội chiếc mũ này vào, rồi nó sẽ chở tôi về chỗ của nó. Nó nói rằng đi đường có công an, với bộ dạng của tôi như vậy thì rất dễ bị bắt. Tôi làm theo, ngồi lên xe và nghĩ cách cứu thằng Kiên. Tôi lo lắng không biết nó có bị làm sao không. Trên thế gian này, tôi cảm thấy mình là người có tội lớn nhất khi mới bước ra đời đã mất đi 2 người anh em. Dù thế nào tôi vẫn phải cứu thằng Kiên, phải trả giá nào cũng phải cứu được nó. Lúc này chỉ còn mình tôi, nước mắt lại trực trào. Là một người đàn ông, tôi phải mạnh mẽ, không được gục ngã. Hãy nghĩ đến tính mạng của Kiên và giữ bình tĩnh. Tôi hỏi thằng em bao nhiêu tuổi và làm việc ở đây sao? Nó đáp: Vâng, em làm ở đây, cũng là người nhà. Họ hàng nhà em ở đây nên em qua làm. Chứ ở bên Việt nhà em nghèo lắm, ăn còn phải lo ăn từng bữa. Tôi lại hỏi nó tên gì. Nó đáp: Em tên Hưng. Chú là người Kinh à? Không, em là dân tộc Dáy. Họ hàng bên này đều là người Trung, sống cả ở bên Việt. Nó lại hỏi tôi: Anh qua đây làm hay là bị lừa bắt qua đây? Tôi chỉ biết nói dối, không cho nó biết quá khứ của mình. Anh qua đây bị lừa rồi bị bắt. Nó nói: Anh trốn được là may đấy, không mấy ai mà thoát về toàn vẹn đâu. Tôi giật mình mà hỏi: Thế nghĩa là sao? À thì người Trung bên này bị mê hoặc rằng người Việt Nam xấu xa, nên họ rất đề phòng người Việt. Nó hỏi tôi có tính về bên kia không, em đưa anh qua cửa khẩu. Tôi trả lời: Không, anh còn một người bạn khác bị thất lạc, không biết sống chết thế nào, anh cần phải tìm nó. Nó bảo: Anh cũng lớn rồi, thế anh có tiền không, có quen ai không? Tôi phải nói dối, bảo là mất hết rồi, chỉ quen một bà dì cũng là người Việt, nhưng buôn bán giữa đất Trung và Việt. Nó lại hỏi: Thế anh tính về hay ở lại? Thấy Hưng thật lòng muốn giúp, tôi mạnh dạn: Chú có thể cho anh ở lại được không? Có công việc gì anh có thể làm bốc vác cũng được. Thôi đi về lán với em, chỗ em còn có nhiều người đều đi làm bốc vác cả. Công việc này nặng nhọc, anh có làm được không? Anh làm được. Vậy em chở anh về lán rồi từ từ nghỉ ngơi. Nếu 1-2 hôm anh làm được thì bảo em sẽ nói với các chú ở đó, đều là anh em họ hàng người nhà. Sau khoảng 40 km, tôi tới gần một lán ở gần sông. Có rất nhiều người, cả nam lẫn nữ, già cũng có, trẻ cũng nhiều. Nó bảo tôi xuống sông rửa mặt rồi vào lán, không thì mọi người sợ. Tôi làm theo, rửa mặt xong, vết thương bị nước làm đau xót ê ẩm. Khi lên, nó đã mang cho tôi một cái áo cũ nhàu, bảo tôi thay đi. Trong lòng tôi thầm cảm ơn vì gặp được người tốt ở xứ người. Hưng giới thiệu tôi với mọi người. Có người quan tâm, có người không, có người thì sợ liên lụy. Hưng trấn an: Anh cứ ở đây, mọi người đều là người nhà, họ không có ý kiến gì đâu, cứ ở đây một thời gian rồi sẽ quen thôi mà. Tôi nghỉ ngơi đến chiều tối, mọi người đều đi bốc vác hàng lậu. Tôi cũng không hỏi gì thêm, chỉ còn lại một bà già lớn tuổi khoảng 70. Tôi định bắt chuyện, nhưng bà đã nói: Ở đây phải làm việc và đóng tiền ăn, không thì đi ngay đi. Tôi nghĩ bà không thích tôi, có thể vì tôi là người Kinh. Câu nói cuối cùng trong đêm tĩnh lặng, nằm trên cái phản lạnh lẽo xếp bằng cây tre, tôi lại nhớ hình ảnh của anh Hùng và thằng Hướng. Cắn chặt răng, tôi hứa phải cứu được thằng em Kiên. Mong anh em phù hộ cho tôi. Cả đêm trôi qua vì mệt mỏi, tôi thiếp đi từ lúc nào không hay. Trong mơ lại thấy anh Hùng, anh vẫn chỉ nói: Đi đi em, đừng ở lại đây, nó không phải là quê hương của em. Trong mơ tôi đáp lại:
Anh Hùng, em phải cứu thằng Kiên. Rồi giật mình vùng dậy. Lần đầu tiên tôi cãi anh Hùng. Giấc mơ rất chân thực. Mặt mũi anh đầy máu. Anh nói rất nhỏ nhưng rõ ràng. Bà già vẫn chưa ngủ. Tôi nghe tiếng bà thở dài. 5 giờ sáng, nhóm người về. Thằng Hưng về cùng một ít thuốc sát trùng và thuốc đỏ. Anh đỡ chưa? Có sốt không? Em thấy anh bị sốt rồi. Vệ sinh vết thương thôi, không anh sẽ chết vì bệnh nhiễm trùng đấy. Tôi chỉ biết cười gượng. Trong lòng đã quyết tâm, không có thằng Kiên thì tôi không về. Sau 4 ngày, lúc này sức khỏe của tôi đã hồi phục. Vết thương không làm khó được tôi nữa. Buổi chiều tôi nói với Hưng: hôm nay tôi muốn đi làm. Thế anh đã làm được chưa? Bốc vác không phải là công việc nhàn hạ đâu. Nếu anh bị ốm tiếp, mọi người ở đây sẽ không thích đâu. Được, tôi làm được. Hôm nay chú cho tôi đi làm đi. Lúc 5 giờ tối, chúng tôi bắt đầu đi làm. Chúng tôi đi bộ khoảng 2 cây số từ lán đến bãi sông, nơi có một vài đèn ga soi sáng. Tôi hỏi Hưng: này, mình bốc vác hàng gì vậy? Hưng trả lời: thì bốc hàng thực phẩm như bắp bò, thịt cừu, chân gà và nội tạng động vật. Tôi làm theo hướng dẫn và cùng khoảng 25-30 người, gồm cả đàn ông và phụ nữ. Trong màn đêm xuống bến bốc hàng, những thùng hàng chỉ khoảng 25 cân, nhiều nhất là 50 cân. Chúng tôi thay nhau chuyên chở hàng lên bờ. Có hàng lạnh, có hàng mùi hôi thối, mùi thật kinh khủng, như mùi thịt phân hủy. Trên mác có chữ Trung và tiếng Anh. Nhưng tôi đọc được năm sản xuất là 1993 là lâu nhất. Còn các năm 99, 2001, 2005 thì rất nhiều. Tôi tự hỏi thực phẩm này sẽ đi đâu. Khi tôi đang thất thần, Hưng từ đằng sau bước tới. Anh mệt rồi à? Nghỉ ngơi uống nước rồi lại làm tiếp. Tôi hỏi: thế số hàng này có phải là hàng thải không? Nó cười và giải thích: đúng, đây là hàng thải. Những hàng nào chưa bốc mùi thì thương lái mua, còn hàng nào bốc mùi thì được xử lý rồi lại chuyển ngược lại. Tôi ngạc nhiên: ngược lại là đâu? Nó cười và nói: thì về Việt Nam đó anh. Tôi ngớ người, tự hỏi hàng bốc mùi như vậy về Việt Nam mất bao ngày mà mùi còn ăn được gì nữa. Hưng chỉ cười và bảo: ôi giời, anh làm đây lâu rồi sẽ hiểu. Sau buổi làm đầu tiên, mặc dù thành công nhưng tôi có nhiều suy nghĩ. Sáng hôm sau, Hưng mang về cho tôi một bắp bò mới đã nấu sẵn. Anh dậy rồi à? Dậy ăn đi. Tất cả mọi người đều dậy sớm trừ tôi. Ở đây người ta dậy sớm để nấu ăn, đàn ông thì uống rượu. Mà uống rượu rất tốt. Ở trên này lạnh, người ta uống rượu là để làm ấm người. Vì thế tôi cũng làm quen với mọi người ở đây, hầu hết là người dân tộc. Sau khoảng 20 ngày làm việc, tôi đã quen với giờ giấc và đường đi. Tôi cũng có tiền với mức công là 120.000 một ngày. Trừ tôi và một số người trẻ, những người khác cứ khoảng 1 tuần hoặc 10 ngày lại gửi tiền về quê cho người nhà. Người dân tộc ở đây họ nghèo lắm, họ chỉ làm nghề bốc vác. Rồi một hôm trong lúc làm việc, tôi tình cờ gặp lại ông già lái đò hôm trước. Tôi đứng sững nhìn ông ta không rời mắt. Khi thấy có người nhìn mình, ông ta cũng nhìn lại. Hai người không nói với nhau câu nào. Ông ta vẫn là mái tóc hoa dâm, ánh mắt sắc lạnh, khuôn mặt không biểu cảm, nhăn nheo với chòm râu bạc phất phơ trước gió. Ông ta rời đi ngay. Tôi mới gọi Hưng: này, chú có biết ông già đó không? Hưng không nói gì. Tôi hỏi tiếp: thằng kia? Hưng bắt đầu nói: à, ông già đó bí hiểm lắm. Ông ta là người đi lại giữa hai biên giới Việt Trung. Nếu anh không quen thì quên ông ta đi. Những người lớn tuổi ở đây rất kiêng kỵ với ông ta. Tốt nhất là anh đừng hỏi gì về ông ta cả. Gần 1 tháng trôi qua kể từ khi tôi chạy thoát buổi chiều hôm đó. Hưng chạy tới bảo tôi: anh này, có chuyến hàng lậu vượt biên, em mới nói với mấy đứa bạn. Thế anh có đi không? Tôi không thắc mắc nhiều, chỉ trả lời ngay: anh đi. Tối đó chúng tôi đón hàng rồi vận chuyển qua Việt Nam. Có một người phụ nữ trẻ ngoài 30 tuổi thuê chúng tôi vác 10 cây vải lụa
từ Trung Quốc về Việt Nam, giá cả rất hời, nhưng chỉ cần 10 người khỏe mạnh, thời gian về càng ngắn, tiền công càng cao. Chúng tôi nhận ngay và lên đường. Khi xuống bên kia sông, chúng tôi theo con đường mòn để về phía Việt, tránh sự chú ý của biên phòng. Sau khi đi được nửa ngày đường, chúng tôi gặp một nhóm đón hàng với 3 chiếc xe minivan đang đợi. Chúng tôi tiếp tục vận chuyển hàng đến địa điểm tiếp theo. Khi lấy được tiền, Hưng rất vui bảo tôi: "Này, anh em mình ra cửa khẩu đi chơi đi." Tôi đồng ý và hai chúng tôi bắt đầu đi ra đó. Mất 4 tiếng đồng hồ mới ra được cái đường cái. Tôi hỏi Hưng: "Thế chú không sợ à?" Nó đáp: "Em chỉ sợ chết đói thôi anh. Còn lại..." Nó không nói gì thêm. Tôi lại hỏi: "Cái gì? Nói hết đi, anh nghe xem nào." Nó trả lời: "Ma rừng, nhưng bọn em đều tránh những con đường đó." Tôi giật mình, đầu óc quay cuồng. Như chuyện ngày hôm đó hiện về trước mắt. Tôi khuỵu xuống. Hưng lo lắng: "Sao vậy anh?" "À, anh thấy hơi mệt, nghỉ chút đi em." Trong đầu tôi suy nghĩ, có khi nào cái chết của thằng Hướng là do ma rừng, nhưng tôi gạt ngay ý nghĩ đó. Chúng tôi tiếp tục đi. Vì Hưng có tiền nên rất vui vẻ đi băng băng. Cuối cùng lúc 3 giờ chiều, chúng tôi vào một quán nước. Hưng gọi 2 chai nước, tôi 1, nó 1. Hai anh em uống một hơi hết ngay. Hưng lại gọi thêm 2 chai nữa. Lúc này cô chủ quán mới lên tiếng: "Này, uống từ từ thôi." Tôi giật mình nhận ra giọng nói quen thuộc. Tôi đứng dậy: Dì Lan." Tôi gọi bà. Cô ngó đầu ra nhưng không giật mình. Bà nói: "Thế chúng mày đi đâu? Lúc cô tới đã không thấy gặp chúng mày." Ánh mắt bà rất khó đoán. Tôi hét lên: "Dì, cứu thằng Kiên, nó bị lạc rồi." Tôi không kể nhiều vì có khá đông người ở đây. Bà dì bảo: "Dì không giúp được, nhưng có người sẽ giúp được chúng mày, để dì báo. Nhưng mà tối mới gặp được người đó." Tôi không thắc mắc thêm, quay sang Hưng: "Hay là chú về trước đi, anh có việc." "Thế anh về kiểu gì?" "Thôi, em ở đây đợi với anh." Tôi thấp thỏm lo âu, nghĩ rằng có thông tin về thằng Kiên rồi. Tôi vừa vui vừa lo, đứng lên ngồi xuống không yên. Cuối cùng khi trời đã tối, điều tôi không ngờ tới là từ xa, dưới ánh đèn đường xuất hiện bóng dáng mờ mờ của một người đàn ông đội chiếc mũ cói rộng vành, khoác một chiếc áo choàng rơm. Ông ta bước vào quán và bỏ chiếc mũ xuống. Tôi sững sờ nhận ra đó chính là lão già lái đò. Sao lão lại ở đây? Bà dì vội chạy ra mời ông ta vào để nói chuyện riêng. Tôi và Hưng cũng nhanh chóng bước vào theo. Ông già hỏi: "Có chuyện gì vậy?" Bà dì trả lời: "Chúng nó bị lạc và muốn cứu thằng bạn của chúng nó. Ông xem có giúp được nó không?" Ông ta không nói gì, chỉ ngồi im lặng. Tôi sốt ruột phá vỡ sự yên lặng: "Ông giúp tôi có thể trả tiền." Ông già không trả lời, chỉ nhếch mép cười. Ông ta hỏi: "Cậu trả được tôi bao nhiêu tiền?" Tôi nhìn sang Hưng và chúng tôi hiểu ý nhau. Hưng đưa ngón tay lên làm ám hiệu. Tôi quay sang trả lời: "Tôi có 5 triệu, ông giúp tôi tìm bạn, tôi sẽ kiếm thêm để trả ông." Ông ta không trả lời, chỉ cười nhạt: "Tiền? Các người nghĩ tôi cần tiền à?" Tôi giật mình, chưa kịp nghĩ thêm điều gì. Ông ta tiếp tục: "Các người đọc cho tôi ngày sinh bát tự của các người." Tôi đọc ngay không chần chừ. Còn Hưng là người dân tộc, không dễ dàng cung cấp thông tin về ngày sinh của mình cho người khác. Nhưng nó liếc nhìn tôi và cũng đọc ra. Lúc này tôi mới biết Hưng lớn hơn tôi 2 tuổi, nhưng nó vẫn gọi tôi là anh. Tôi gạt bỏ những suy nghĩ khác và tập trung vào chuyện chính của mình. Sao ông ta lại hỏi những điều không liên quan thế này? Sau khi nghe xong, ông ta trầm ngâm một lúc rồi hỏi: "Hai thằng mày, thằng nào còn nguyên?" Tôi giật mình không hiểu ý ông ta. Ông ta tiếp tục: "Thằng nào còn là đồng tử?" Tôi vẫn chưa hiểu. Bà dì lên tiếng: "Ý là thằng nào còn Trinh ấy." Lúc đó tôi mới hiểu.
Nhưng những điều này liên quan gì đến chuyện này? Tôi trả lời ngay. Tôi còn thằng Hưng thì không. Ông già cười lên một tiếng rồi nói tiếp. Nếu không phải là thất sát tinh thì ta sẽ không giúp các người. Rồi ông ta nói tiếp. Các ngươi phải nhanh lên. Dân làng đó đã đánh gãy một chân và chọc mù một mắt bạn của các ngươi rồi. Ông ta cười khoái trá, ánh mắt sắc lạnh, khuôn mặt lạnh tanh. Rồi ông ta bước đi. Tôi hỏi với theo. Thế tôi phải làm gì? Ông ta chỉ gọi vào bà dì, bảo bà chỉ cho chúng tôi. Tôi liên tục bị sốc trước những bất ngờ. Một ý nghĩ thoáng qua trong đầu tôi. Có khi nào từ đầu tôi, Hưng và Kiên đã rơi vào cái bẫy này? Tôi cảm thấy như phát điên, mắng mỏ và mắt đỏ vặn lên. Tôi nhìn bà dì và hỏi. Sao ông ta lại nói vậy? Bà không trả lời, chỉ bảo. Mai sẽ có việc, giờ thì đi tìm chỗ nghỉ đi, mai quay lại đây. Tôi và Hưng rời đi. Trong đầu tôi tràn ngập suy nghĩ, đầu óc hoạt động hết công suất để giải mã những lời nói ẩn ý và cái nhìn của ông ta. Đôi mắt và nụ cười đó có ý nghĩa gì? Sau khi chúng tôi rời khỏi quán nước, đêm đó tôi và Hưng tìm một chỗ nghỉ tạm ở một quán trọ gần biên giới. Tôi gần như không ngủ được, đầu óc xoay vần với những câu hỏi về lời nói của ông già lái đò và hành động của bà dì Lan. Họ là ai? Tại sao lại xuất hiện đúng lúc chúng tôi đang rơi vào tuyệt vọng? Và tại sao ông già đó biết rõ những gì đang xảy ra với Kiên? Sáng hôm sau chúng tôi quay lại quán nước theo lời hẹn của bà dì. Bà dì Lan đón chúng tôi với vẻ bình thản, nhưng trong đôi mắt của bà có một thứ gì đó không thể giải mã được. Một sự lẩn tránh, một sự che giấu. Bà không nói nhiều, chỉ bảo tôi và Hưng đi theo. Chúng tôi bước theo chân bà, băng qua những con đường hẹp khuất bóng bởi những ngôi nhà cổ kính. Dần dần đến một ngôi nhà gỗ đơn sơ, bên trong ngập tràn mùi thảo dược và nhang khói. Trong nhà có ông lái đò, vẫn với vẻ lạnh lùng đáng sợ. Ông ta ngồi khoanh chân trên một chiếc chiếu cũ, nhìn thẳng vào đôi mắt tôi, ánh mắt không hề dao động. Ông ta nói giọng đều đều. Ta sẽ giúp cậu tìm thằng bạn, nhưng cậu nhất định phải trả một cái giá khác. Không phải tiền, mà chính là lòng trung thành. Lời nói của ông ta vang lên trầm lắng nhưng lạnh buốt như một lời nguyền. Lòng trung thành ư? Tôi đang phải đối mặt với điều gì đây? Tôi cảm thấy một luồng lạnh chạy dọc sống lưng khiến cả người tôi như tê liệt. Tôi hỏi giọng đầy hoang mang. Lòng trung thành? Ông muốn gì từ tôi? Tôi đã trả tiền, đã đi theo kế hoạch của ông và bà dì Lan. Bây giờ ông còn muốn gì nữa? Ông già nheo mắt nhếch mép cười, khuôn mặt hiện rõ sự xảo quyệt. Tiền chỉ là công cụ, nhưng lòng trung thành mới là thứ ta cần. Chúng ta đang nói đến một thứ lớn hơn. Tham gia với ta, trở thành một phần của kế hoạch, không chỉ đơn thuần là cứu bạn của cậu. Ta cần những người như cậu. Bà dì Lan đứng bên cạnh, gật đầu như đồng tình với những gì ông già nói. Phải rồi, con không còn lựa chọn nào khác đâu. Đó là cách duy nhất để con cứu bạn đấy. Hưng đứng bên cạnh, lặng im lắng nghe. Nhưng tôi biết rõ sự lo lắng trong đôi mắt của cậu ấy. Hưng kéo nhẹ tay áo tôi, ghé tai thì thầm. Anh, liệu có đáng sợ không? Mình đã lún quá sâu rồi. Tôi nhớ lại Kiên, nhớ đến hình ảnh cậu ấy bị trói và tra tấn. Cảm giác hối hận như một nỗi đau nhói vào trái tim. Như một nỗi đau nhói vào tim. Chúng ta không có lựa chọn khác, Hưng à. Chúng ta phải đưa Kiên ra khỏi đây, cho dù cái giá là gì đi nữa. Tôi quay lại nhìn ông già, đôi mắt kiên quyết. Được, tôi đồng ý. Nhưng nếu ông dám lừa chúng tôi sẽ không để yên cho ông đâu. Ông già lái đò gật đầu, nụ cười lạnh lẽo hiện lên trên khuôn mặt. Khá lắm, hãy nhớ lời cậu nói hôm nay. Ta sẽ đưa cậu đến nơi mà Kiên đang bị giam giữ. Ông ta đứng dậy, chỉ tay về phía cửa. Được rồi, đi thôi, chúng ta không còn thời gian nữa đâu. Ông già nói rằng Kiên đang bị giam giữ trong một làng sâu trong núi, nơi mà người dân sống bằng cách thờ phụng những thế lực đen tối.
Họ tin rằng những người lạ sẽ mang lại vận rủi cho làng, và Kiên bị coi là kẻ xâm phạm. Để cứu Kiên, tôi phải đồng ý tham gia vào một kế hoạch mà ông già và bà dì Lan đã âm mưu từ lâu: buôn bán hàng cấm, buôn bán người và nội tạng. Trong suốt hành trình, chúng tôi đã nhận ra rằng cái bẫy họ tạo ra nhằm thao túng tâm lý, khai thác sự ô mê và tuyệt vọng của chúng tôi. Tôi nhìn ông già giọng run rẩy. Ông muốn tôi phải làm gì? Nếu điều đó cứu được Kiên, tôi sẽ làm. Ông già nhếch môi, mắt nhìn thẳng vào tôi. Cậu phải đồng ý làm người của chúng tôi. Một khi đã vào, không có đường lui. Cậu sẽ phải vận chuyển hàng hóa cho đến khi ta nói dừng. Bà dì Lan đứng bên cạnh lạnh lùng thêm vào. Con không còn lựa chọn nào khác đâu. Đó là cách duy nhất để con cứu bạn đấy. Tim tôi đập mạnh, trong lòng tràn đầy nghi hoặc và sợ hãi. Tôi chợt hiểu rằng bà dì Lan không phải chỉ là người dẫn đường vô hại. Bà ta chính là một mắt xích quan trọng trong mạng lưới buôn người, lợi dụng lòng tin và sự ngu muội tuyệt vọng của những người như tôi và Kiên. Những người mà bà dẫn dắt không đơn thuần chỉ là vượt biên để tìm kiếm cơ hội, mà họ chính là những con cờ trong âm mưu đầy thủ đoạn của bà và ông lái đò. Hưng nhìn tôi, đôi mắt chất chứa lo âu, nhưng cũng không còn lựa chọn nào khác. Hưng nói khẽ: Kiên đang cần chúng ta, chỉ cần anh đồng ý, em sẽ cùng anh đi đến cùng. Tôi hít một hơi thật sâu, giọng tôi như vỡ ra. Được rồi, tôi đồng ý. Chỉ mong các người giữ lời hứa. Ông già gật đầu, khuôn mặt không thay đổi biểu cảm. Đêm đó chúng tôi lên đường theo kế hoạch của ông già. Ông ta và bà dì Lan dẫn chúng tôi băng qua khu rừng âm u, hướng về phía một ngôi làng nhỏ nằm sâu trong núi. Cả làng dường như ẩn mình trong những hàng cây rậm rạp, tỏa ra không khí ẩm ướt và lạnh lẽo. Khi chúng tôi tiến đến, không gian im ắng đến mức nghe rõ từng tiếng lá rơi dưới chân. Ánh mắt thù địch từ dân làng hiện rõ khi chúng tôi xuất hiện. Bên cổng làng, những người đàn ông lực lưỡng đang đứng gác, tay cầm những thanh gậy dài. Bà dì Lan nói nhỏ với họ bằng tiếng địa phương, sau đó ra hiệu cho chúng tôi bước vào. Trong khi đó, phụ nữ và trẻ em trong làng đều đứng nấp sau những bức tường che nứa, đôi mắt đầy lo ngại. Ông già quay sang tôi, giọng trầm nhưng sắc lạnh: Đi sát vào, không được nhìn lung tung. Tôi gật đầu, cảm nhận được sự căng thẳng từ từng bước chân. Hưng khẽ thì thầm bên tai tôi: Anh này, liệu chúng ta có bị gài bẫy không? Tôi khẽ khàng đáp lại: Bình tĩnh, chúng ta không còn lựa chọn nào khác đâu. Chúng tôi được dẫn đến một ngôi nhà gỗ lớn ở giữa làng. Ông già gõ cửa, và cánh cửa từ từ mở ra, hé lộ một không gian tăm tối. Chỉ có ánh sáng mờ ảo từ ngọn đèn dầu treo trên tường. Tôi nhìn thấy Kiên nằm ở góc phòng, gương mặt xanh xao, một chân đang băng bó, mắt phải bị che kín bởi vải trắng. Cảm giác đau đớn và hối hận trào dâng trong lòng. Kiên bị tra tấn và giam cầm như một con vật chỉ vì sự ngu dốt của tôi. Tôi thề với lòng mình sẽ đưa Kiên ra khỏi đây, bất kể là cái giá phải trả là gì. Khi ông lái đò và bà Lan bất ngờ rời đi đàm phán, chúng tôi nhận ra đây là cơ hội duy nhất để cứu Kiên. Mãi về sau tôi mới biết ông lái đò và bà dì Lan cố tình để chúng tôi thực hiện một kế hoạch mà không hề biết đó chỉ là cái bẫy nhằm kiểm tra lòng trung thành của tôi. Chúng tôi trao đổi bằng mắt. Không cần nói gì nhiều, cả hai đều hiểu rằng phải hành động ngay. Kiên cần chúng tôi và thời gian không còn nữa. Tôi ghé sát Hưng và thì thầm: Giờ phải làm sao? Nếu bị phát hiện, bọn chúng sẽ giết cả ba. Hưng gật đầu đáp nhỏ: Không còn cách nào khác, cứ liều thôi. Anh cõng Kiên, em sẽ canh giữ, nếu thấy động thì lập tức trốn vào rừng. Chúng tôi từ từ tiến đến gần ngôi nhà gỗ nơi Kiên đang bị giữ. Ánh đèn dầu lập lòe hắt ra từ cửa sổ nhỏ. Bóng của Kiên in lên tường mờ mờ. Nhìn thấy cậu ấy trong tình trạng như vậy, lòng tôi đau như cắt. Hưng, mở cửa nhanh lên. Tôi ra hiệu, còn Hưng thì lấy tay cẩn thận mở từng chút một. Cánh cửa kêu lên khe khẽ. Kiên nhìn thấy chúng tôi, mắt mở lớn, không giấu nổi sự ngạc nhiên và sợ hãi. Bọn mày sao lại vào được đây? Kiên thì thào, giọng run rẩy. Tụi tao đưa mày ra ngoài,
không còn thời gian nữa đâu, nhanh lên. Tôi kéo Kiên lên cẩn thận, đặt cậu ấy lên vai mình. Hưng đứng gác cửa, mắt nhìn chằm chằm ra phía ngoài. Nhanh lên anh, nếu chúng phát hiện chúng ta sẽ gặp rắc rối lớn đấy. Chúng tôi men theo những con đường mòn giữa làng. Đêm tối bao trùm lấy mọi thứ, rừng sâu im lặng như nín thở trước từng bước chân của chúng tôi. Mỗi khi nghe thấy tiếng chó sủa hay cảnh lá rơi, chúng tôi lại dừng lại, cầu mong không bị phát hiện. Ánh đèn từ phía xa xa thỉnh thoảng lại quét qua, khiến cả ba lùi vào lùm cây để né tránh. Sau khoảng 1 giờ, chúng tôi đã tiến gần ra tới bìa rừng. Lúc này tiếng ồn từ làng bắt đầu lớn hơn, chứng tỏ dân làng đã nhận ra điều gì đó bất thường. Chúng biết rồi, chạy nhanh lên, Hưng nói lớn, giọng đầy lo lắng. Tôi và Hưng cõng Kiên băng qua những rặng cây dày đặc. Mỗi bước chân đều như đạp lên hàng trăm mũi dao nhọn. Cơ thể tôi mệt rã rời, nhưng nghĩ đến việc cứu sống Kiên, tôi không cho phép mình dừng lại. Anh, đằng kia có dòng suối, chúng ta có thể qua đó để đánh lạc hướng. Hưng chỉ tay về phía trước, tôi gật đầu. Cả ba người tiếp tục tiến về hướng dòng suối. Bất ngờ phía sau vang lên tiếng hét. Dừng lại, dừng lại, chúng mày không thoát được đâu. Dân làng đã đuổi đến rất gần. Tôi và Hưng cố sức chạy băng qua suối. Nước lạnh cắt da cắt thịt, nhưng chúng tôi không dừng lại. Tiếng chân người đuổi theo ngày một xa dần, rồi biến mất trong tiếng rì rào của suối. Sau khi vượt qua dòng suối, chúng tôi nấp vào một bụi rậm thở dốc. Kiên yếu ớt nói. Tao không chịu nổi nữa rồi chúng mày à. Tôi đặt Kiên xuống, đôi mắt đầy lo âu. Cố lên đi, tao sẽ đưa mày ra khỏi đây. Mày phải sống, mày hiểu không? Hưng nhìn quanh cố tìm kiếm dấu hiệu an toàn. Chúng đã bỏ cuộc rồi, giờ chúng ta phải nhanh chóng ra khỏi khu vực này trước khi trời sáng. Tôi không thể tin vào tai mình. Bỏ cuộc ư? Tôi nhíu mày, ánh mắt đăm đăm nhìn sâu vào rừng, như để chắc chắn không còn có ai theo đuổi nữa. Hưng gật đầu, ánh mắt mệt mỏi nhưng lóe lên tia hy vọng. Chắc là trời Phật giúp tụi mình thôi. Tôi thở hắt ra, lòng vẫn còn nặng trĩu lo lắng. Không thể tin được, tụi mình đã thoát rồi. Chúng tôi bước đi, mỗi bước chân vẫn đầy thận trọng. Gió đêm lạnh buốt thổi qua những rặng cây, tiếng lá xào xạc như tiếng thì thầm đầy bí ẩn. Cả ba người chúng tôi không ai nói thêm lời nào nữa, chỉ cố gắng di chuyển thật nhanh qua những lối mòn. Kiên nằm trên vai tôi, hơi thở yếu ớt nhưng rõ ràng, như một nhịp nhắc nhở rằng chúng tôi đã thành công. Cuối cùng sau nhiều giờ chạy trốn, chúng tôi cũng đã thoát khỏi ngôi làng ma quái đó, với cảm giác như vừa trải qua một giấc mơ không tưởng. Tôi đặt Kiên xuống một góc nghỉ chân tạm. Chúng mày có tin không Hưng? Ta đang nghĩ mình đang mơ ấy. Một nụ cười xen lẫn giữa mệt mỏi và nhẹ nhõm. Hưng nhìn tôi cũng bật cười. Có lẽ có ai đó đang ở trên kia nhìn xuống và thương xót cho tụi mình chăng? Tôi nhìn Kiên rồi nhìn Hưng. Chắc đúng vậy. Thôi đi thôi, dù sao hôm nay tụi mình cũng đã thắng một trận rồi. Sau khi giải cứu Kiên, chúng tôi không thể ở lại biên giới thêm nữa. Cả ba người quyết định tiếp tục chạy trốn, sống lưu vong để tránh sự săn đuổi của dân làng và những thế lực mà bà dì Lan và ông lái đỏ đang kiểm soát. Tôi ngồi xuống cạnh Kiên, mắt nhìn xa xăm. Hưng nhìn tôi rồi lên tiếng, giọng khàn đặc. Anh này, chúng ta sẽ đi về đâu bây giờ? Tôi thở dài, một phần vì mệt mỏi, phần vì lo lắng cho những gì sắp tới. Không còn nơi nào an toàn ở đây nữa. Chúng ta phải đi thật xa, đến nơi không một ai biết chúng ta cả. Nhưng mà đi đâu? Kiên rên rỉ, giọng yếu ớt. Đôi mắt cậu ấy dường như không còn sức sống. Đi thôi, chúng ta sẽ đi bất cứ nơi nào mà không có ông lái đò và bà dì Lan. Không thể để bị ai bắt lại chúng ta nữa. Không ai có thể lợi dụng chúng ta nữa. Chúng mày hiểu không? Tôi đáp, trong lòng dâng lên sự kiên định. Hưng gật đầu, mắt đầy lo lắng nhưng ánh lên tia hy vọng. Chúng ta còn sống, đó đã là điều quan trọng nhất rồi. Đi đến đâu cũng được, miễn là cả ba vẫn bên nhau là được. Chúng tôi đi khắp nơi, từ những khu rừng sâu thẳm cho đến những thị trấn nhỏ ven biên giới. Mỗi ngày chúng tôi phải đối mặt với rất nhiều khó khăn khác nhau.
lúc thì ngủ trong những căn chòi bỏ hoang giữa rừng, lúc thì tá túc tại những khu nhà tạm. Cái gì cũng phải thử. Tôi nói với Kiên và Hưng khi chúng tôi bắt đầu làm việc tại một nhà máy nhỏ chuyên đóng gói hàng hóa. Chúng ta cần tiền để sống, không còn lựa chọn nào khác nữa. Công việc bốc vác làm cho đôi tay chúng tôi chai sạn, nhưng cũng là nơi để chúng tôi hiểu rằng cuộc sống không có gì dễ dàng. Có những ngày chúng tôi còn phải tham gia vào những vụ buôn lậu để kiếm sống. Hưng ngồi xuống cạnh tôi, mắt đăm chiêu nhìn vào không trung. Anh, em không muốn sống mãi như thế này. Em muốn có một nơi ổn định để sống, để không phải chạy trốn nữa. Tôi nhìn Hưng gật đầu đồng ý. Anh cũng vậy. Nhưng bây giờ chưa phải lúc, phải tìm được cách sống sót trước đã. Kiên nằm cạnh đó. Đúng đấy, chỉ cần chúng ta không bỏ cuộc, nhất định sẽ có một ngày như vậy, đúng không? Tôi đặt tay lên vai Kiên, mắt nhìn cậu ấy đầy quyết tâm. Đúng đấy, chúng ta sẽ không bỏ cuộc. Bất kể có khó khăn như thế nào, chúng ta cũng sẽ tiếp tục chiến đấu. Những ngày tháng lưu vong là chuỗi ngày đen tối và đầy thử thách. Tôi, Kiên và Hưng nhiều lần đối mặt với cái chết, sống trong cảnh luôn bị nguy hiểm rình rập, không lúc nào ngơi nghỉ. Có lần chúng tôi bị một băng nhóm buôn lậu tấn công vì tranh giành lãnh địa. Bọn chúng đến bất ngờ, đông đảo và hung hãn. Kiên bị đánh trọng thương, máu từ đầu chảy xuống, đôi mắt đờ đẫn vì đau đớn. Tôi lao vào cứu Kiên, nhưng bị một gã đánh ngã. Trong giây phút tưởng như không thể chống cự, Hưng hét lên từ phía xa. Chạy đi, chạy vào rừng. Cả ba chúng tôi chia nhau bỏ chạy. Kiên lảo đảo nhưng vẫn cố lê bước. Hưng quay lại đỡ Kiên, còn tôi phải vừa chạy vừa cố cản bọn chúng. Tiếng chân người đuổi theo, tiếng la hét vang lên phía sau như đang săn đuổi con mồi. Cả ba chúng tôi chạy vào rừng sâu, không biết sẽ sống sót hay không. Rồi một lần khác, khi đang bốc vác hàng lậu ở bến cảng, chúng tôi bất ngờ bị công an tấn công. Tiếng còi vang lên, tiếng la hét đòi bắt giữ. Hưng hét lớn. Nhanh, nhảy xuống sông, nhanh lên. Không còn lựa chọn, tôi và Kiên nhảy xuống dòng nước buốt lạnh. Cả cơ thể như bị những nhát dao lạnh cắt vào da thịt. Nước sông cuốn tôi đi ra xa. Cảm giác bất lực khi không thể tự chủ được. Lạnh và mệt mỏi, tôi cố gắng với tới một cành cây gần bờ. Kiên cũng bị dòng nước cuốn. Tiếng la của cậu ấy vang lên trong màn đêm đen tối như mực. Chỉ nhờ sự kiên cường và may mắn, chúng tôi mới có thể bám được vào bờ, kiệt sức nhưng không bỏ cuộc. Mỗi lần như thế, chúng tôi đều như sống lại từ cõi chết, nhưng trong lòng vẫn giữ niềm hy vọng mong manh rằng sẽ có ngày thoát khỏi được cuộc sống này. Mỗi khi đối mặt với hiểm nguy, tôi nhớ đến anh Hùng, nhớ đến sự hy sinh của anh và lời nhắc nhở phải bảo vệ anh em. Điều đó đã giúp cho tôi, Kiên và Hưng vượt qua được những lúc khó khăn nhất, không cho phép mình gục ngã dù chỉ một lần. Và tôi biết, nhờ có khả năng tâm linh kỳ lạ mà giúp tôi có được linh cảm để bảo vệ bản thân và dẫn anh em khỏi chỗ tuyệt vọng nhất. Để nói thêm, sau khi thoát khỏi vòng vây, có một dịp chúng tôi tìm đến một ngôi làng nhỏ để tạm lánh nạn. Nơi đó tôi gặp một vị thầy tu ẩn giật. Thầy là một người già nua với đôi mắt hiền từ, nhưng lại chứa đựng một sự sâu thẳm đầy bí ẩn. Chính thầy đã giúp tôi nhận ra rằng mình có một khả năng mà không phải ai cũng có, khả năng tâm linh kỳ bí, nhạy cảm với những điềm báo và linh cảm. Thầy bảo tôi rằng trong tôi có một sự kết nối mạnh mẽ với thế giới tâm linh, và nếu biết cách khai mở, tôi có thể dùng nó để giúp bản thân cũng như người khác thoát khỏi những khổ đau. Dưới sự chỉ dạy của thầy, tôi bắt đầu học cách thiền định để tĩnh tâm, lắng nghe những dấu hiệu từ bên trong mình, đồng thời học cách nhận diện và điều khiển cảm xúc. Những ngày tháng tu tập cùng thầy như mang đến cho tôi một cuộc sống mới. Tôi học được cách buông bỏ hận thù, học cách tha thứ cho những lỗi lầm của mình. Thầy dạy tôi rằng mọi sự đau khổ đều xuất phát từ lòng tham sân si, và rằng chỉ có buông bỏ, chấp nhận mới có thể mang lại bình an thật sự. Một đêm nọ khi đang ngồi thiền dưới ánh trăng, tôi bỗng cảm nhận được một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Trong đầu tôi hiện lên hình ảnh của Kiên đang lạc lõng giữa rừng sâu.
Xung quanh là những bóng đen đang vây quanh. Tôi lập tức mở mắt và kể cho thầy nghe về giấc mơ này. Thầy gật đầu bảo tôi, đó là khả năng của con. Linh cảm của con được cảnh báo về những điều nguy hiểm. Hãy tin vào bản thân và dùng nó để bảo vệ những người con yêu thương. Từ đó tôi học cách tin tưởng vào linh cảm của mình, cũng bắt đầu nhận ra những điều kỳ lạ xảy ra xung quanh mình. Chẳng hạn như khi sắp có một cơn bão sắp ập đến, tôi cảm nhận được sự bất an từ trước. Hoặc khi ai đó đang gặp nguy hiểm, một cảm giác đau đớn vô hình lại xuất hiện trong tôi. Khả năng này giúp tôi, Kiên và Hưng tránh được nhiều lần nguy hiểm, đặc biệt là trong những cuộc chạy trốn khỏi các băng nhóm buôn lậu hay công an biên phòng. Thời gian trôi qua, tôi hiểu rằng khả năng tâm linh không phải là một món quà để khoe khoang hay lợi dụng. Nó là một công cụ giúp tôi thấu hiểu và cảm thông với người khác, đồng thời cũng giúp tôi nhận thức rõ về sự tồn tại của mình trong thế giới này. Ba người chúng tôi sau bao ngày bôn ba khắp các vùng biên giới Việt Trung, cuối cùng cũng quyết định tìm cách quay về nhà. Khi đã tích cóp được chút vốn liếng sau những công việc bấp bênh, chúng tôi biết rằng đã đến lúc rời xa cuộc sống nguy hiểm ở đây. Sống sót qua bao trận đụng độ và hành trình lưu vong, ông già lái đò và bà dì Lan, hai nhân vật ám ảnh đã biến mất khỏi cuộc sống của chúng tôi. Giờ đây chúng tôi chỉ muốn sống một cuộc sống bình yên, không còn phải chạy trốn. Một buổi tối khi ngồi bên bếp lửa nhỏ giữa khu trọ tạm bợ, Hưng mở lời. Anh này, em nghĩ đã đến lúc chúng ta phải về rồi. Chỗ này cứ ở mãi không biết khi nào mới có một tương lai. Tôi nhìn vào ánh mắt Hưng thấy sự kiên quyết. Kiên ngồi bên cạnh. Phải đấy anh ạ, em cũng muốn về. Con làm ruộng hay sửa xe gì cũng được, chỉ cần không phải nhìn thấy mấy thằng côn đồ kia là em mãn nguyện lắm rồi. Tôi thở dài, đôi mắt mông lung nhìn vào ngọn lửa. Chú mày nói đúng đấy. Về thôi, về quê mình thôi, nơi mà ít nhất mình còn biết đất lạnh chim đậu. Sau nhiều ngày chuẩn bị, cuối cùng chúng tôi đã rời khỏi nơi biên giới nguy hiểm. Những con đường trở về mang theo nỗi lo lắng nhưng cũng đầy hy vọng. Khi bước chân lên chuyến xe cuối cùng, tôi cảm nhận được lòng mình nhẹ bẫng, như thể gánh nặng bao năm đã dần dần trút bỏ. Về đến quê nhà, chúng tôi mỗi người tìm một con đường cho riêng mình. Tôi với chút tiền ít ỏi tích cóp, quyết định mở một tiệm sửa xe nhỏ ngay tại đầu làng. Công việc tuy vất vả nhưng tôi tìm thấy niềm vui trong từng chiếc xe được sửa chữa, trong sự cảm ơn của những người hàng xóm. Một ngày nọ tôi đang lúi húi dưới gầm xe máy, một giọng nói nhẹ nhàng vang lên từ phía sau. Anh ơi, sửa xe cho em với. Tôi chui ra khỏi gầm xe. Trước mặt tôi là một cô gái với nụ cười tươi tắn, ánh mắt hiền hòa. Cô ấy tên là Hương, cũng là người cùng làng. Những lần tình cờ gặp gỡ, những cuộc trò chuyện vui vẻ dần khiến tôi và Hương trở nên thân thiết. Những lần gặp gỡ tình cờ tại chợ, những lần gặp nhau khi Hương đi qua sân nhà, hoặc đơn giản là những buổi chiều cô cùng lũ trẻ trong làng chơi dưới tán cây đa, chúng tôi dần trở nên thân thiết. Những cuộc trò chuyện nhỏ nhặt về cuộc sống, về gia đình và những ước mơ thầm lặng, dần dần chúng tôi trở nên gần gũi hơn. Thời gian cứ thế trôi qua, tình cảm giữa tôi và Hương ngày một lớn dần. Tôi biết mình đã không còn chỉ đơn thuần là thấy Hương dễ thương, mà còn muốn bảo vệ, chăm sóc cho cô ấy suốt đời. Nhưng tôi luôn có một nỗi lo sợ rằng quá khứ của mình, những sai lầm và vết thương của cuộc đời lưu lạc sẽ khiến cho cô ấy e ngại, không muốn tiến xa. Một buổi chiều khi đang ngồi thiền dưới gốc cây đa, cảm nhận được sự bình yên trong từng hơi thở, Hương đến gần, nhẹ nhàng ngồi xuống bên tôi. Tôi mở mắt, nhìn cô ấy với sự yêu thương ngập tràn. Tôi đã hiểu lòng mình. Tôi nhẹ nhàng cất giọng. Hương này, anh đã trải qua rất nhiều chuyện. Đôi khi chính anh còn không thể tin rằng mình vẫn còn sống sót đến bây giờ. Nhưng giờ đây có em, anh thấy cuộc đời mình thật sự có ý nghĩa. Cơn gió nhẹ thổi qua làm rơi vài chiếc lá vàng lấp lánh ánh nắng cuối ngày. Tôi ngập ngừng, tay mân mê cành cây khô dưới chân. Hương này, em có nghĩ chúng ta có thể đi xa hơn không? Ý anh là về chung một nhà ấy.
Hương cúi đầu, đôi má ửng hồng, một nụ cười thoáng hiện lên trên gương mặt. Anh à, anh có biết là em đã từng nghĩ đến điều này rồi hay không? Hương khẽ nói, giọng nhỏ nhẹ nhưng đầy chân thành. Cô nhìn thẳng vào đôi mắt tôi, đôi mắt long lanh có chút ngại ngùng nhưng lại rất cương quyết. Anh không cần lo quá khứ của mình đâu. Em không chê quá khứ của anh, em hiểu mà. Mẹ em trước đây cũng đã từng phạm sai lầm, bà đã từng phải đi tù, và em đã sống những năm tháng thiếu mẹ bên cạnh, chịu đựng những lời gièm pha của người đời. Chính vì vậy em hiểu rõ một điều: con người không thể bị đánh giá chỉ qua những gì họ đã làm trong quá khứ, mà còn phải nhìn vào cách họ cố gắng và thay đổi sống tốt hơn. Tôi sững sờ nhìn Hương, trái tim như có gì đó vỡ òa. Cô gái này không chỉ dịu dàng mà còn mạnh mẽ và thấu hiểu hơn bất cứ ai tôi đã từng gặp. Tôi biết đây chính là người mà tôi muốn đi cùng hết cuộc đời. Anh hứa sẽ làm mọi thứ để em được hạnh phúc. Tôi nói giọng nghẹn lại vì xúc động. Hương mỉm cười cầm lấy tay tôi. Em tin anh, và em cũng sẽ cố gắng vì chúng ta. Cơn gió chiều vẫn thổi qua, nhưng giờ đây tôi thấy lòng mình đã không còn chông chênh. Đôi bàn tay của Hương nắm chặt lấy tôi như khẳng định niềm tin và tình yêu Hương dành cho tôi. Và thế rồi, thời gian sau chúng tôi lấy nhau. Một đám cưới nhỏ nhưng đầy ấm cúng diễn ra ngay tại làng. Hai vợ chồng tôi cùng nhau chịu khó làm lụng. Tôi sửa xe, còn Hương thì chăm sóc gia đình và bán thêm quầy hàng nhỏ. Dần dần cuộc sống ổn định hơn. Chúng tôi sinh được 2 con, 1 trai 1 gái. Nhìn thấy nụ cười ngây thơ của con trẻ, tôi cảm nhận được hạnh phúc thực sự. Sau tất cả những gì đã xảy ra, cuộc đời đã dạy tôi bài học rằng phải sống trọn tình nghĩa, vượt qua thử thách tìm lại được chính mình, không bị mê lạc bởi bóng tối, chính là điều quan trọng nhất. Sau những năm tháng lang thang và khổ cực, giờ đây tôi hiểu ra được giá trị của tình yêu và cuộc sống bình dị. Không cần hào nhoáng, không cần vinh quang, chỉ cần bình yên và gia đình. Đó là tất cả những gì tôi cần. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong toàn bộ truyện ngắn Cuộc đời, máu và nước mắt. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng và khán giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.